Xin chào các bạn đã đến với Leo Kids Channel. Hôm trước mình đã giới thiệu bưu phẩm đến từ chị Sushi giá rẻ. Máy mình hết pin ý, nên là không quay được nữa, nên là bây giờ mình sẽ quay tiếp. Tại vì cái này là mình mua lâu rồi, cho nên là mình phải dán cái này vào cho nó khỏi bị rách với mọi người nha. Đầu tiên là một em popcorn, là em bắp ý các bạn. Rất là slow luôn, mình sẽ mở ra cho mọi người xem. Đây, đây là đằng sau nha mọi người. Em này chất cực kỳ là đặc luôn, nó khá là chậm tăng. Em này mình mua ở chị đó có giá là 30.000. Tiếp theo là một em pizza hello đấy các bạn. Đó. Đây, em nó đây. Các bạn nhớ đăng ký, like, share và subscribe trên kênh Leo Kids Channel nhé. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ chúng mình trong các video. Em này